Mình đến Bodh Gaya với lịch trình khá rõ ràng. Sau khi thăm vùng đất linh thiêng thì sẽ đi tàu tới Varanasi. Tuy nhiên, đúng là không ai lường được chữ ngờ. Mình đã phải đi một chuyến buýt kinh hoàng và bơ vơ giữa đường ở Varanasi lúc 4 giờ sáng. Cũng may, vớt vát lại là trước đó mình đã kịp thăm làng của cô Sujata, người đã dâng cháo sữa cho Phật. Vậy thì chuyện gì đã xảy ra? Hãy cùng mình bắt đầu nhé! Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Việc đầu tiên trong buổi sáng ở Bodh Gaya là bọn mình sẽ cần đi mua vé tàu. Do cái vé tàu đến Varanasi sắp tới là hết quá nhanh ấy, nên là mình có nhờ cái anh chủ của cái khách sạn này đi mua. Ngay từ tối đầu tiên khi mình tới đây, mình đã nhờ anh chủ khách sạn mua hộ vé tàu. Và kết quả là hết vé. Nguyên nhân là khi mình nhìn trên trang web mua vé trực tuyến thì thấy là W11. Tưởng là vẫn đang còn 11 ghế nên là chủ quan không mua vé trước. Nghĩ là tới nơi rồi mua vẫn kịp. Nhưng mà có ngờ đâu chữ W đó thì nghĩa là waiting, nghĩa là hết vé rồi và đang có 11 người đợi mua cái vé này. Cũng may, anh chủ khách sạn nói là đại lý ngay đầu ngõ có thể mua vé khẩn cấp được. Ở bên Độ có một cái rất thú vị, đó là có vé khẩn cấp hay là Tadcan, có thể mua vé được trước 24 giờ. Tất nhiên là với giá đắt hơn. Tomorrow is not available. After tomorrow is confirmed tickets. Okay, so I would like to buy the 9:55 of 20. Okay. Bạn nói là sẽ mua được vé của ngày hôm kia đấy, nhưng mà mai thì mới mở bán vé Tadcan, nên là ngày mai mình sẽ cần quay lại. Mình ra cửa hàng này rất sớm, thậm chí là trước khi người ta mở cửa. Bây giờ mình đang ngồi chờ để mua vé tàu từ Gaya đi Varanasi. Như mình có chia sẻ là bởi vì bọn mình book khá là trễ cho nên là bây giờ không còn vé ở trên cái hệ thống bán online nữa. Mà những người mà mua gọi là kiểu khẩn cấp ấy, tiếng Ấn gọi là Tadcan ấy, thì sẽ ra các cái đại lý này để mua nhờ. Tuy nhiên thì mấy cái bạn này bạn ấy xử lý trên hệ thống rất lâu, mình chờ 15 phút ở đây rồi mà không được, nên là bạn ấy vừa cầm hộ chiếu của mình. Chắc là ra cái điểm bán vé của ga để mua. Nói chung là cũng hơi mất công một tí mà mình cũng không biết là như nào. Cảm giác là mọi thứ ở đây thì nó cứ bị chậm chậm ấy. Cũng may là cái anh chủ khách sạn ra giải thích cho cái bạn này thì bạn ấy sẽ hiểu nhanh hơn, chứ mình thấy mình nói mãi mà bạn ấy không hiểu được cái ý là mình muốn đi cái chuyến như thế nào. Kết quả là mình ngồi đợi gần 30 phút đồng hồ mà không thấy đâu cả. Có khi mình ngồi chờ nửa tiếng đồng hồ xong thì bạn kia bạn ấy đi xe máy về, xong bạn bảo với mình là không còn vé nữa, không thể book được. Coi như mất cả buổi sáng ở đây không để làm cái vấn đề gì. Và nguy hại hơn cả đấy là đã không có vé tàu ngày hôm nay này, ngày mai cũng sẽ không có, mà tới tận ngày kia mới có. Bởi vậy cho nên là mình quyết định là đưa ra lựa chọn đi xe buýt vào buổi chiều ngày hôm nay lúc 5 giờ chiều và sẽ đến nơi vào khoảng 12 giờ đêm. Mình dự định trong ngày thì sẽ thuê xe máy để đi xa xa một chút, ví dụ như là đến Đại học Nalanda, Đại học Phật giáo đầu tiên chẳng hạn. Tuy nhiên tới giờ này thì coi như cái kế hoạch này tan tành rồi. Sau một hồi mà vật vã thay đổi kế hoạch ấy, thì bây giờ mình sẽ đi tìm đường đến Sujata Temple, là cái nơi mà cô gái dâng cháo sữa cho Phật. Bây giờ mình sẽ đi và trên đường có cái quán nào mà ổn thì sẽ dừng lại ghé để ăn trưa. Thực sự là bên này thì rất là bụi. Đi qua các khu ở đây thì tương đối là dễ thở hơn so với cả là ở New Delhi. Tuy nhiên thì mọi người cũng đừng kỳ vọng rằng là không khí quá là trong lành nhá. Trên đường đi thì mình thấy một chú bê con này. Ở đây thì bò là linh vật của họ cho nên là họ nuôi giữ rất cẩn thận. Mặc dù thì đây chỉ là một thị trấn nhỏ thôi nhưng mà giao thông ở đây cũng rất là hỗn loạn đấy. Cũng không cần thiết phải còi đâu, nhưng mà không hiểu sao người ta rất thích là cái còi, tiếng còi đây rất là inh ỏi. Nó hơi khác với cả là Bồ Đề Đạo Tràng trong suy nghĩ của mình. Thật ra thì có thể đi túc túc cũng được, nhưng mà mình quyết định đi bộ để ngắm cảnh và khám phá thêm. Chính ra phụ nữ Ấn mặc sari ở đây rất là phổ biến, không hiếm như mình đã nghĩ. Nói chung họ giữ gìn bản sắc tương đối tốt. Hoa quả ở đây cũng tựa như Việt Nam và mua bán khá dễ dàng. Làng Bagrao bên kia sông Niranjana mà người Việt mình vẫn gọi là sông Ni Liên Thuyền. Đây là nơi Sujata từng sống.
Đây chính là cầu Phan Gu bắc qua dòng sông cùng tên. Cầu này tuy nhỏ nhưng rất là nhiều ô tô lớn đi qua, và mỗi lần có một ô tô đi qua là bụi bay mù mịt. Dòng sông này cũng gắn liền với cuộc đời của Đức Phật. Sau 6 năm tu khổ hạnh không thành thì Đức Phật xuống dòng sông này tắm rửa. Dòng nước này trở thành biểu tượng cho sự cột rửa của thân và tâm. Tuy nhiên thì ngày nay dòng sông đang cạn khô và có khá là nhiều rác nữa. Người ta có thể đi bộ trên lòng sông rất là dễ dàng. Sông Phan Gu có đặc điểm rất lạ, mùa mưa thì sẽ trải rộng từ bờ này sang tận bờ kia và ngập nước luôn. Còn mùa khô như hiện tại thì nó như một cái dòng sông chết vậy, chỉ có một cái dòng nước nhỏ cạnh lớp cát trắng. Ở Ấn Độ là nắng chói chang luôn, ban đêm thì hơi lạnh một tí, còn ban ngày thì cũng không lạnh đâu, trời là tổng khoảng 14 độ thôi, nhưng mà nắng ra ngoài là rất là nắng gắt luôn. Đi hết cầu và vào thêm một đoạn nữa thôi thì không gian yên bình hơn hẳn. Nó như là một cái thế giới khác ấy, dù chỉ cách hơn 2 km từ Bodh Gaya. Người Ấn Độ có vẻ rất hay đội mọi thứ ở trên đầu ấy. Và mình thấy cái việc người ta bê đồ trên đầu rất là phổ biến. Trường học ở đây trông cũng giống các trường làng ở Việt Nam ngày trước. Nhỏ nhưng mà khá là vui. Đồng phục của các em trông cũng đẹp đấy chứ. Hình như đây là giờ nghỉ trưa nên là các bạn đang chơi đùa khá là vui vẻ. Mình nghĩ là người Việt sang bên này rất là nhiều ấy, cho nên là chỉ cần nói là người Việt Nam thôi là họ sẽ nói xin chào được ngay. Mình đi theo Google tìm kiếm đền Sujata mà không hiểu do định vị như thế nào, hay là có đi đúng đường hay không, mà mình đi lòng vòng ra giữa đồng luôn. Tuy thế thì cũng hay bởi vì được ngắm cảnh quan làng quê của Ấn Độ. Đây là điều mà mình chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ thấy khi mà mình đi Bodh Gaya. Ở đây mọi người vẫn làm rất thủ công với những bó rơm rất lớn như thế này. Họ dùng quạt để thổi trấu làm bụi bay mù mịt. Tuy thế thì mình vẫn quyết tâm đi tìm đền Sujata. Sau khi đi qua cái đám trấu này, vào cái đám bụi này thì cái áo của mình là thôi rồi luôn. Nhưng mà thôi chấp nhận vì đằng nào chiều nay cũng đi xe buýt. Thi thoảng thì sẽ có mùi rơm do mọi người đang đốt. Khi đi qua ruộng rau với những cái cây thốt nốt như này thì mình cảm giác chẳng khác gì mình đang ở Việt Nam cả. Đây, và cũng gặp những cái chú trâu y chang như ở nước mình vậy. Sau một hồi tìm mãi thì bọn mình quyết định là quay trở lại, bởi vì nắng quá nóng và không thấy cái đền ở đâu cả. Và hơn nữa đền cũng là đền phục dựng thôi, cho nên là mình quyết định quay lại. Quay trở lại thì bọn mình gặp lại Sujata Stupa. Đây là di tích do người xưa xây dựng nên. Sau lưng mình chính là Sujata Stupa, là một cái để tưởng niệm cô gái đã dâng cháo sữa cho Phật. Đây là một cái tháp gạch lớn với tường bao quanh và không có tượng Phật. Tháp gạch này được xây khá là đơn sơ nhưng lại chất chứa câu chuyện rất là sâu sắc. Đó là việc Phật đã quyết định từ bỏ khổ hạnh, đón nhận một cái bát cháo sữa từ Sujata và khởi đầu cho con đường trung đạo. Cô gái này cũng không phải là một người tu hành, cô chỉ là một cái cô gái nông thôn có lòng tốt và hành động giản dị khi mà gặp Phật đang khá là suy kiệt sau cái đợt khổ hạnh rất là dài ngày. Nhưng cái điều giản dị đó đã cứu sống Đức Phật. Sau một hồi lê lết đi bộ giữa trưa rất nắng từ Sujata Stupa về thì bọn mình tới được nhà hàng này, nhà hàng Kalyan. Giờ cũng là giờ ăn trưa nên là người dân bản địa cũng ăn tương đối đông. Để đảm bảo no và không có vấn đề gì cho cái chuyến đi chiều nay thì mình quyết định là sẽ gọi cơm rang và gọi thêm trứng nữa. Đây là cơm rang gà. Thank you. Còn đây là cơm rang cá. Nhìn chung các cái món ăn của Ấn mà mình từng ăn ở đây thì đều tương đối là mặn. Cũng có thể là do mình ăn nhạt.
Ăn xong thì vẫn có đường phèn và hạt tiêu hồi để nhai cho thơm miệng. Có điều là ở đây thì họ để riêng chứ không để chung như cái quán hôm trước mình ăn. A few moments later. Bây giờ là khoảng 4 giờ và mình vừa mới rời khỏi khách sạn xong. Phải nói là cái khách sạn này, cái chủ khách sạn rất là nhiệt tình luôn, mặc dù mình check ra muộn lúc 4 giờ chiều ấy. Nhưng mà hoàn toàn là không mất thêm tiền. Cái bác đấy bay cũng chủ động, bác ấy gọi hộ mình cái xe túc túc này cũng như là nâng mẫu đồ mình rất là tốt luôn. Trước khi đi mỗi người được một chai nước nữa. Nên là mình cảm thấy rất là hài lòng. Quãng đường từ Bodh Gaya đến bến xe Gaya là hơn 12 km. Cái anh ở khách sạn thì cũng đã giúp mình mặc cả giá túc túc luôn. Today I look at you at Sujata Temple, huh? Yeah. Anh lái túc túc này nói là đã nhìn thấy mình đi bộ đến đền Sujata lúc trưa. Chắc đây là một trong những người đã hỏi mình có muốn đi về khách sạn hay không và mình đã từ chối. Nói chung là cũng có duyên. Do sự cố thì mình còn rất nhiều điểm chưa đi hết ở Gaya, thôi như là tạo tiền đề để sau này hữu duyên còn quay lại. Trong quá trình đi thì anh lái xe túc túc siêu nhiệt tình hướng dẫn luôn. Anh ấy chỉ cho mình xa xa các bạn có thể thấy một cái ngọn đồi Bragbodhi. Đây là nơi Đức Phật đã từng tu khổ hạnh nhiều năm trước khi mà người nhận bát cháo của Sujata ấy. Nếu có thời gian thì chúng ta có thể thăm cái hang ở trên cái đồi này, nơi Đức Phật đã từng tu khá là lâu. Nông thôn của Ấn Độ đúng là chưa phát triển nhiều, đường còn rất là xấu và rất bụi. Đến bến xe rồi. Mình đi lướt qua rất là nhiều xe to và đẹp, nhưng mà rất tiếc xe của mình không phải là mấy xe này. Mình sẽ đi cái xe kia, xe Kuma. Anh lái xe túc túc thì siêu nhiệt tình, mang hộ đồ cho bọn mình lên xe luôn. Từ những trải nghiệm ở Bodh Gaya những ngày qua thì mình thấy con người ở đây nhiệt tình và nhiều người tốt chứ không hề như tưởng tượng đâu. Mình đến sớm cho nên là xe còn khá là vắng. Trên vé xe có ghi chỗ đấy, nhưng mà thật ra là mình cũng thấy người ta không quan tâm đến vé xe lắm. Như vậy là mình đã lên trên xe buýt. Trông cũng hơi cũ một tí nhưng mà thôi ngồi cũng được. Xe này nó giống như xe của Việt Nam mình thời những năm 90 ấy, chứ giờ Việt Nam mình cũng ít xe kiểu như thế này. Xe rất bình dân thôi, đây là một cái xe mà không có điều hòa. Giá vé thì cũng tương đối là rẻ. Thật ra thì nó cũng không rẻ so với cả là giá tàu, nhưng mà mình không thể book được tàu. Nên là như vậy thì mình thấy cũng ok rồi. Chỉ ngồi một lúc thôi thì mình thấy cái ghế nó quá chật và nó rất là trơn. Thi thoảng mình cứ bị trượt xuống ấy. Và ngay lập tức mình cũng đặt luôn phòng ở Varanasi. Tất nhiên rồi, vì nếu mà đến nơi lúc nửa đêm thì chẳng phải Ấn Độ đâu, ở đâu mình cũng thấy khá nguy hiểm nếu mà bơ vơ giữa đường. Xe khởi hành trễ so với dự kiến chừng 20 phút, nhưng mà thôi cuối cùng thì cũng đã lên đường sau rất nhiều kiếp nạn. Ở đây cũng có phụ xe như bên mình. Mình quan sát thì thấy họ thu tiền khác nhau, chắc là họ thu theo chặng. Mình cũng chủ động nhắn luôn hỏi cái bạn ở khách sạn là họ có cho check-in muộn, chắc là phải 12 giờ đêm mới tới nơi được. Thì lúc đầu họ nói là trễ quá không được, nhưng mà vì mình đã trả tiền rồi nên là họ cũng khá là nhiệt tình giúp. Hóa ra cái xe này nó vẫn đi qua Bodh Gaya các bạn ạ. Nếu mà mình quen đường hoặc biết xe chắc là có thể vẫy để lên xe thì đỡ phải tốn tiền túc túc đi từ Bodh Gaya sang trung tâm. Trời tối rất là nhanh, tầm khoảng hơn 2 tiếng thôi là đã thấy xe dừng và có người đi lên đi xuống này. Bụng mình thì tương đối là đói. Cái bát cơm rang từ trưa đến bây giờ nó không còn xi nhê gì nữa. Thật ra thì họ dừng lại mình cũng thấy nhiều khu bán đồ ăn, nhưng mà cũng không chắc là họ dừng lại lâu nên là cũng không dám xuống. Ngoài ra thì cũng có nhiều người lên trên xe để bán hàng rong y chang như bên mình vậy. Nhưng mà người với cả người đi lên đi vào rất đông ấy, cho nên là mình cũng không ăn. Mình không ăn thôi, nhưng mà tới giờ ăn thì mình ngó thấy mọi người vẫn ăn như bình thường. Mùi masala ấy làm cho xe nó rất là đặc trưng của Ấn Độ luôn ấy.
với cái ghế kiểu này này, kèm theo người cứ đi lên đi xuống, đi lên đi xuống thì mình không thể ngủ được. Mình vẫn luôn luôn quan sát cái tốc độ của xe và nhìn trên Google Maps để cập nhật cho cái bạn ở khách sạn xem là mình có đến được lúc 12 giờ không. Thì đi tới giữa đường đã là 10 giờ rưỡi rồi và mình nghĩ là chắc chắn là không thể kịp, thế là đành nhắn cho bạn ấy là cứ ngủ trước đi. Và kết cục là gần 4 giờ sáng thì xe tới Varanasi. Xe chưa tới bến đâu nhưng mà mình nhìn trên Google Maps thấy mình chỉ còn cách cái khách sạn mà mình đặt chỉ có một đoạn thôi, 3-4 cây thôi. Nên là mình xin xuống và đứng bơ vơ 10 phút giữa trời lạnh 8 độ C. Lý do là không có một cái bác tài nào trên cái app Ola nhận quốc vào cái thời điểm đấy cả. A few moments later. Cũng may là mình vẫn bắt được cái anh lái xe túc túc này, anh ấy đi qua. Mình mặc cả nhanh với cái giá là 300 rupee, tức là 90.000. Giờ đấy thì không còn phải quan tâm là đắt hay rẻ gì nữa. Nói chung thì cũng hết hồn đấy, tại vì các bạn cứ tưởng tượng là đường thì tối mà ở một cái nơi xa lạ, trông cũng rất sợ nữa. Khi mình tới nơi thì thử thách vẫn chưa kết thúc, bởi vì mình cũng không dám chắc đây có phải là cái phòng đấy hay không. Mình gọi cho cái bạn mà ở khách sạn ý, là bạn ấy nhờ một cái bạn trong khách sạn mở cửa cho mình. Mình cảm thấy là cái bạn này rất nhiệt tình luôn. Cái bạn mà mình đã chat qua WhatsApp ấy, siêu nhiệt tình luôn. 3-4 giờ sáng vẫn nói chuyện với mình như thường. Kết quả là mình đã vào được phòng và bây giờ không phải buồn ngủ nữa rồi mà là bây giờ chỉ muốn ngất thôi. Sóng gió thì cũng đã qua. Hành trình Bodh Gaya Varanasi đúng là đầy kịch tính, nhưng mà mình đã học được rất là nhiều điều mới về Ấn Độ. Các bạn nghĩ sao về chuyến đi này? Hãy để lại bình luận, nhấn thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ phần tiếp theo đầy thử thách ở Varanasi nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.